Chào mừng các bạn đến với Chống Diễn biến Hòa bình. Các bạn thân mến, võ công truyền quốc sự, văn đức quán nhân tâm. Câu đối của giáo sư Vũ Khiêu chỉ là một trong rất nhiều những nhìn nhận đầy ngưỡng mộ của người dân, các sử gia, học giả, nhà nghiên cứu trong nước và quốc tế dành cho Đại tướng Võ Nguyên Giáp, người chiến sĩ cách mạng kiên trung, người học trò xuất sắc và gần gũi của Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị đại tướng đầu tiên của Quân đội Nhân dân Việt Nam, một thiên tài quân sự đã cùng toàn đảng, toàn dân, toàn quân ta đã lập nên những chiến thắng vĩ đại, nhà lãnh đạo mẫu mực về đạo đức cách mạng, đồng thời là nhà văn hóa lớn, có những đóng góp quan trọng trên các lĩnh vực giáo dục, báo chí, ngoại giao, lịch sử. Những cống hiến vĩ đại của Đại tướng Võ Nguyên Giáp với cách mạng Việt Nam thì chẳng mấy người Việt Nam nào không biết đến. Nhưng người con ưu tú của làng An Xá, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình ấy đã hòa mình vào dòng chảy cách mạng, bước chân vào hành trình mang lại độc lập tự do cho dân tộc như thế nào thì lại là điều có lẽ chưa nhiều người tỏ tường. Cùng nhìn lại hành trình thuở ban đầu ấy để thấy dòng chảy ấy đã ngấm vào máu thịt người trai Quảng Bình ấy như thế nào, để rồi hun đúc nên nhà cách mạng xuất sắc, thiên tài quân sự không chỉ của Việt Nam mà của cả thế giới. Nhân kỷ niệm 110 năm ngày sinh Đại tướng Võ Nguyên Giáp 25 tháng 8 1911, 25 tháng 8 2021, Chống Diễn biến Hòa bình giới thiệu đến các bạn loạt bài viết của Hà Anh, báo Nhà báo và Công luận về Đại tướng, về một con người cả cuộc đời nổi bật ba đức tính toàn vẹn, nhân chí dũng, với chủ đề Đại tướng Võ Nguyên Giáp, võ công truyền quốc sử, văn đức quán nhân tâm. Phần 3. Vị tướng thao lược và loạt chiến thắng mở đường cho trận quyết chiến chiến lược Điện Biên Phủ. Dưới sự chỉ huy đầy thao lược của Đại tướng Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp, ta đã có loạt chiến thắng mang ý nghĩa mở đường cho chiến dịch Điện Biên Phủ mang tính quyết định năm 1954. Xin được giới thiệu hai trong số những chiến dịch ấy để thấy được phần nào tài thao lược của Đại tướng Tổng tư lệnh. Nói đến cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp, người ta thường nghĩ ngay tới chiến dịch Điện Biên Phủ lừng lẫy năm châu, chấn động địa cầu. Nhưng trước khi có trận quyết chiến chiến lược mang tính quyết định để kết thúc cuộc kháng chiến trường kỳ 9 năm, quân đội ta dưới sự chỉ huy đầy thao lược của Đại tướng Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp đã có loạt chiến thắng mang ý nghĩa mở đường cho chiến dịch Điện Biên Phủ mang tính quyết định năm 1954. Xin được giới thiệu hai trong số những chiến dịch ấy để thấy được phần nào tài thao lược của Đại tướng Tổng tư lệnh. Chiến dịch Việt Bắc Thu Đông năm 1947 đánh bại chiến lược đánh nhanh thắng nhanh. Sau hơn một năm tiến hành cuộc chiến tranh xâm lược Đông Dương lần thứ hai, đến Thu Đông năm 1947, đứng trước nguy cơ thất bại của chiến lược đánh nhanh thắng nhanh và áp lực từ những khủng hoảng về chính trị, kinh tế, tài chính tại nước Pháp, chính phủ Pháp với mong muốn sớm kết thúc bằng được chiến tranh đã ráo riết chuẩn bị kế hoạch tiến công lên Việt Bắc. Tướng Salan, một trong những vị quan được thưởng nhiều huân chương nhất của quân đội Pháp, được chính phủ Pháp cử sang Bắc Kỳ thay thế đại tá Debet trong chức vụ tư lệnh quân viễn chinh Pháp ở Bắc Đông Dương. Cụ thể hóa cho kế hoạch tấn công này là kế hoạch tiến công Việt Bắc do tướng Jean-Etienne Valluy, Tổng tư lệnh quân đội Pháp ở Đông Dương, giao cho tướng Salan soạn thảo, được chính phủ Pháp thông qua đầu tháng 7 năm 1947. Kế hoạch tấn công dự kiến chia làm hai bước. Bước 1 mang mật danh Lea, mục tiêu đánh chiếm là khu tam giác Bắc Cạn, chợ Đồn, chợ Mới. Bước 2 mang mật danh Century, tức siết chặt vành đai, tập trung lực lượng càn quét khu tam giác Bắc Cạn, chợ Vu, chợ Mới. Sau khi chiếm vùng Đồng Bắc Bộ và các đô thị lớn tại miền Bắc theo chiến lược đánh nhanh thắng nhanh, quân Pháp mở cuộc tấn công mới lên chiến khu Việt Bắc nhằm mục tiêu diệt và bắt cơ quan đầu não của Việt Minh, tìm diệt chủ lực, phá tan căn cứ địa Việt Bắc, bịt kín, khóa chặt biên giới Việt Trung, ngăn chặn không cho Việt Minh tiếp xúc với Trung Quốc và loại trừ mọi chi viện từ bên ngoài vào, truy lùng Việt Minh đến tận xào huyệt, đánh cho tan tác mọi tiềm lực kháng chiến của họ. Thời điểm đó, Salan từng tuyên bố chỉ cần 3 tuần lễ để đập tan đầu não của Việt Minh. Tuy nhiên, mọi chuyện đã diễn ra theo cách mà hai vị danh tướng của Pháp cũng như nước Pháp không ngờ tới. Dưới sự lãnh đạo của đảng đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh, sự chỉ huy trực tiếp của Đại tướng Võ Nguyên Giáp, quân dân ta đã tích cực chuẩn bị đối phó với âm mưu và hành động của địch,
Sự không cân bằng về thế và lực đã không nói lên được điều gì trong chiến dịch này. Ngày 9 tháng 10 năm 1947, khẩu đội pháo 12D7 của đại đội 675 Trung đoàn 74 tại Cao Bằng bắn rơi chiếc máy bay vận tải Ju-5 chở 12 sĩ quan tham mưu của hành binh. Ta thu được bản đồ kế hoạch tiến công Việt Bắc của chúng. Ở mặt trận sông Lô, Chiêm Hóa, ta bắn chìm một pháo thuyền, tiếp đó diệt hơn một tiểu đội quân địch, lập chiến công đầu tiên trên sông Lô. Ở mặt trận đường số 4, các đại đội độc lập và dân quân du kích Cao Bằng, Lạng Sơn phục kích bắn tỉa địch trên đường hành quân, tiến công tiêu diệt địch tại Đông Khê, Thất Khê. Đường số 4 thành con đường máu của thực dân Pháp. Ở mặt trận đường số 3, các tiểu đoàn tập trung thuộc Bộ Tổng Chỉ huy và Bộ Chỉ huy Chiến khu 1 đã tập kích đánh Địa Lôi, làm hàng trăm lính Pháp bị tiêu diệt trong công sự, cắt đứt đường tiếp viện của quân Pháp từ Cao Bằng xuống Bắc Cạn. Các binh đoàn lớn của thực dân Pháp càng đi sâu vào căn cứ Việt Bắc, càng bị chia cắt và hao mòn lực lượng. Đến ngày 19 tháng 12 năm 1947, trải qua 75 ngày đêm chiến đấu, từ ngày 7 tháng 10 đến ngày 19 tháng 12 năm 1947, chiến dịch Việt Bắc Thu Đông 1947 kết thúc thắng lợi. Đại bộ phận quân Pháp buộc phải rút khỏi Việt Bắc. Chiến dịch này được xem là chiến thắng đầu tiên của quân đội ta trước thực dân Pháp, làm thất bại chiến lược đánh nhanh thắng nhanh của chúng. Chiến dịch biên giới 1950 bước ngoặt mới cho cuộc kháng chiến. Sau chiến thắng Việt Bắc Thu Đông 1947, lực lượng kháng chiến của ta phát triển về mọi mặt. Trước tình hình đó, để đẩy mạnh kháng chiến tiến lên một bước mới, tháng 6 năm 1950, Trung ương Đảng, Chính phủ quyết định mở chiến dịch quy mô lớn ở vùng biên giới Việt Nam Trung Quốc nhằm mục tiêu tiêu diệt một bộ phận quan trọng sinh lực địch, giải phóng một phần biên giới, mở thông đường giao thông với các nước xã hội chủ nghĩa, mở rộng và củng cố căn cứ địa Việt Bắc. Ngày 25 tháng 7 năm 1950, Thường vụ Trung ương Đảng ra quyết định thành lập Đảng ủy Mặt trận Biên giới và Bộ Chỉ huy Chiến dịch. Đại tướng Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp chỉ định làm Bí thư Đảng ủy, Chỉ huy trưởng Tư lệnh kiêm Chính ủy Chiến dịch. Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng quyết định sẽ trực tiếp đi mặt trận tham gia chỉ đạo, theo dõi, động viên cán bộ, chiến sĩ, đồng bào. Theo nhiều tài liệu, để bảo đảm trận đầu ra quân chắc thắng, tránh sự chủ quan khinh suất, ngày 5 tháng 8 năm 1950, Đại tướng Võ Nguyên Giáp cùng một số cán bộ cơ quan tham mưu trực tiếp đi trinh sát nghiên cứu thực địa Cao Bằng. Từ thực tế nghiên cứu ấy, Đại tướng Võ Nguyên Giáp đề nghị thay đổi phương án tác chiến, đó là đánh Đông Khê trước để mở màn chiến dịch. Chiến dịch sẽ thực hiện theo hai bước. Bước thứ nhất, tiêu diệt cụm cứ điểm Đông Khê, đồng thời đánh địch ra ứng cứu Đông Khê bằng cả đường bộ và đường không. Sau đó chuyển lực lượng xuống đánh Thất Khê hoặc đánh địch vận động quanh Thất Khê. Bước thứ hai, sau 15 ngày nghỉ ngơi chỉnh đốn, bộ đội sẽ chuyển lên đánh Cao Bằng. Dù còn nhiều ý kiến khác nhau, nhưng trước sự quyết đoán của Đại tướng Tổng tư lệnh, đề nghị mở màn chiến dịch bằng trận Đông Khê đã được Trung ương Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh chấp thuận. Sáng sớm ngày 16 tháng 9 1950, ta bắt đầu nổ súng đánh cụm cứ điểm Đông Khê, mở màn chiến dịch. Mặc dù địch chống cự hết sức quyết liệt và tình huống chiến đấu diễn ra rất gay go phức tạp, nhưng sau 54 giờ chiến đấu, sáng ngày 18 tháng 9, bộ đội ta chiếm toàn bộ cụm cứ điểm Đông Khê. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ tiêu diệt địch ở Đông Khê, Bộ Chỉ huy Chiến dịch tập trung gần như toàn bộ lực lượng để đánh quân địch đi tiếp viện, lấy đó là đòn đánh then chốt quyết định giành toàn thắng. Trải qua 29 ngày đêm chiến đấu từ 16 tháng 9 đến 14 tháng 10 năm 1950, chiến dịch biên giới Thu Đông 1950 kết thúc thắng lợi. Đây là chiến dịch đầu tiên mà quân đội ta chủ động tấn công, bắt đầu giành quyền chủ động chiến lược trên chiến trường chính Bắc Bộ và quan trọng nhất là góp phần mở ra bước ngoặt mới cho cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp. Quyết định thay đổi hướng mở đầu chiến dịch của Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã là điểm nhấn đáng nhớ của chiến dịch này, như nhìn nhận của Trung tướng Vương Thừa Vũ, nguyên đại đoàn trưởng đại đoàn 308 quân trực tiếp tham gia chiến dịch biên giới 1950. Nếu nói đây là bài học về tác phong sâu sắc thực tế cần có của một người chỉ huy quân sự cũng đúng, và nếu nói đây là một trong những nội dung của nghệ thuật chỉ đạo chiến dịch của người chỉ huy cũng hoàn toàn là điều có lý.